Một thông tin thiết thực liên quan đến các loại giấy tờ tùy thân khi đi máy bay mà người dân, nhất là những người thường xuyên đi lại bằng phương tiện này, cần hết sức lưu ý. Đó là theo thông tư mới do Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa ký ban hành, thì từ ngày 15 tháng 1 năm sau, các loại thẻ nhà báo, thẻ đảng viên, giấy phép lái xe không được sử dụng làm giấy tờ tùy thân đi máy bay đối với hành khách trên 14 tuổi. Cụ thể, hành khách là người Việt Nam khi làm thủ tục bay trên các chuyến bay nội địa được sử dụng các loại giấy tờ như hộ chiếu hoặc giấy thông hành, thị thực rời, thẻ thường trú, thẻ tạm trú, chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân, giấy chứng minh, giấy chứng nhận của các lực lượng vũ trang, thẻ đại biểu Quốc hội, thẻ của Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia. Giấy xác nhận thân nhân có thông tin cơ bản như sau: họ và tên, ngày tháng năm sinh, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, nơi ở hiện hành do công an phường, xã, nơi thường trú hoặc tạm trú xác nhận, có ảnh đóng dấu giáp lai. Đối với hành khách vừa chấp hành xong bản án phải có giấy xác nhận có dán ảnh đóng dấu giáp lai. Các loại giấy xác nhận nói trên chỉ có giá trị trong vòng 30 ngày kể từ ngày xác nhận. Thông tin cập nhật trên báo Người Lao động.